When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can surrender to you. With your love, find my rest, and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all. Nhiệt độ lạnh 14 độ C nha. Đó, hồ gươm đó. Đẹp hơn cả cờ cả cầu rồng của Đà Nẵng. Đó, cầu Thê Húc nè, màu đỏ đỏ xa xa. Đền Ngọc Sơn. Và cái này là tháp rùa. Tháp rùa. Còn cái này là hàng cây. Đó, đường Hà Nội. Một góc đường Hà Nội. Đây là tháp Bút Tháp. Bút Tháp nè. Nè đúng rồi qua đây đi. Đoạn này là đẹp nhất, đoạn kia cũng đẹp mà. Dạ. Tiền bay trang trí là đẹp hơn. Đây là cây đa trăm tuổi. Cây si trăm tuổi của Hồ Hoàn Kiếm. Đó rất là cao luôn. Ôi trời ơi, cao quá. Rất là đẹp, phủ bóng xuống hồ luôn nha. Rồi cái gốc nè bự.
trên đường phố rất là nhiều. Đi đi. Đó. Đây là chị bạn của em. Quay lại. Chào mọi người đi chị ơi. Gỡ khẩu trang ra nào. Gỡ khẩu trang ra. Đó. Nhìn rất là xinh nha. Đây là trên bờ hồ Hoàn Kiếm. Xa xa có tháp rùa lấp ló trong hàng cây. Cầu Thê Húc cũng lấp ló trong hàng cây. Đây là một cái cây, cây si rất là lâu năm, ngã xuống mặt hồ. Ngã xuống mặt hồ rất là đẹp. Và mùa hè rất là mát. Đây là nhà văn người ta thơ luôn. Đây. Tháp rùa lấp ló trong hàng cây nè. Từng cặp dìu dìu nhau trên phố. Đây, đứng lại đây quay cái cầu Thê Húc cho coi thôi. Xa quá, làm biến đi quá. Đây. Đây là đền tháp rùa. Tiếp kia là đền Ngọc Sơn và thấy chưa? Tháp rùa rất là đẹp vào ban đêm. Đẹp quá nhỉ, bình yên phẳng lặng. Rất là bình yên phẳng lặng. Quay tháp rùa cầu mong cho đẹp, lạnh nhưng mà này đẹp. Công việc suôn sẻ may mắn sẽ đến với nhân quán.